Trong lịch sử vàng son của dân tộc, có những trang sử được viết bằng máu và lửa, bằng ý chí quật cường và tinh thần đoàn kết không gì lay chuyển nổi. Cuộc kháng chiến chống quân Mông Cổ xâm lược lần thứ nhất vào năm 1258 chính là một bản anh hùng ca như thế. Nơi chí dũng song toàn, nơi vua tôi đồng lòng, đã làm nên chiến công lừng lẫy, mãi mãi khắc ghi vào tâm khảm người Việt. Ngày 17 tháng Giêng năm 1258, trong giờ phút ngàn cân treo sợi tóc, khi vó ngựa Mông Cổ giẫm nát quân Trần tại Bình Lệ Nguyên, khí thế giặc hung hãn không gì cản nổi. Vua Trần Thái Tông muốn liều mình quyết chiến đến cùng, thì Lê Tần đã xuất hiện như một tia chớp sáng, dẫn kỵ binh dũng mạnh xé toang vòng vây, thúc giục vua Trần Thái Tông rút lui. Lời ông vang vọng đanh thép: bệ hạ phải coi xã tắc làm trọng, như nay chỉ là bệ hạ dốc túi đánh nước cuối cùng thôi. Xin bệ hạ xuống thuyền lui về Thăng Long. Lời ấy như đánh thẳng vào tâm can vua Trần Thái Tông. Vua nhìn lại chiến trường lần cuối và nhanh chóng rút về bến thuyền. Trên dòng sông cuộn sóng, khi mũi tên giặc vẫn ào ạt truy đuổi, các binh sĩ Đại Việt đã lập thành lá chắn kiên cường, che chắn từng bước cho vua xuống thuyền. Lê Tần một lần nữa chứng tỏ lòng trung thành của mình. Ông dùng sạp thuyền làm mộc, đỡ lấy từng mũi tên độc, bảo vệ long thể khỏi trùng trùng hiểm nguy. Cùng lúc đó, từ phía sau lưng địch, cánh quân của Trần Khánh Dư như từ trên trời rơi xuống, tung đòn đánh bất ngờ, làm rối loạn đội hình giặc. Quân bộ ta, dù đối mặt với áp lực khổng lồ, vẫn kiên cường giữ vững trận địa, kháng cự từng tấc đất. Trong cuộc chiến sinh tử ấy, đất nước còn mãi mãi ghi công Phạm Cụ Trích và Phú Lương Hầu, hai vị tướng tài ba đã bất chấp hiểm nguy, dẫn thuyền đến tiếp ứng kịp thời. Phạm Cụ Trích với tinh thần quả cảm phi thường đã một mình chặn đứng bước tiến quân thù, để thuyền rồng của hoàng đế có thể rút an toàn về bến Lãnh Mỹ. Nhưng cũng chính nơi đó, người anh hùng đã ngã xuống, hiến trọn xương máu mình cho non sông. Khi màn đêm buông xuống, hai bên lui quân, hoàng đế về đến Phù Lỗ, lập tức chỉ đạo thiết lập phòng tuyến vững chắc, đồng thời ra lệnh phá cầu Phù Lỗ, giao nhiệm vụ cản giặc cho Phú Lương Hầu. Mục tiêu là làm chậm bước tiến của quân thù, tạo thời gian quý báu cho cuộc rút lui và tái tổ chức lực lượng. Về đến Đông Bộ Đầu, vị thái sư già dặn, đầy kinh nghiệm, Trần Thủ Độ đã đứng đó đón vua khi hoàng đế vẫn còn băn khoăn về việc giữ Thăng Long. Chính lời nói trấn an bất hủ của Trần Thủ Độ đã dẹp tan mọi lo âu, củng cố ý chí chiến đấu. Nếu đầu thần còn chưa rơi, thì xin bệ hạ đừng lo. Ông đề xuất một quyết định táo bạo nhưng đầy tính toán, tạm thời lui về Thiên Mạc. Đây không phải là sự rút lui hèn nhát, mà là một kế hoạch chiến lược vĩ đại. Thái úy được sai đưa quân về Thiên Mạc, hai hoàng tử được lệnh về Long Hưng, Thiên Trường, không chỉ để an toàn mà còn để hiệu triệu và tập hợp thêm lực lượng quân tinh nhuệ từ các vùng. Mục tiêu tối thượng là tập trung về Thiên Mạc để bàn định kế sách phản công, để tạo thế chủ động và để biến mọi bất lợi thành lợi thế. Tại Thiên Mạc, vua gặp Thái úy Trần Nhật Hiệu. Khi được hỏi về kế sách phá giặc, Thái úy đã viết lên mạn thuyền hai chữ: nhập tống. Vua hơi tức giận về câu trả lời này. Vua hỏi tiếp về quân Tinh Cương đang ở nơi nào. Trần Nhật Hiệu lý nhí trả lời: gọi không đến. Vua tức giận, lập tức đi đến trại Thái sư và triệu tập các tướng bàn kế chống giặc. Trong khi triều đình Đại Việt đang từng bước củng cố lực lượng, quân Mông Cổ dưới sự chỉ huy của Ngột Lương Hợp Thai lại rơi vào tình thế khốn đốn. Hắn đã dẫn kỵ binh tiến quá xa, bỏ lại đoàn Hưng Trí với đạo quân Ô Hợp phía sau. Nắm bắt thời cơ vàng, quân ta dưới sự chỉ huy của Trần Quốc Tuấn đã mai phục, chặn đánh quân tiếp lương của giặc, đốt cháy toàn bộ lương thực, buộc chúng phải quay về Đại Lý. Đòn đánh này như một lưỡi dao sắc bén cắt đứt yết hầu của quân thù, khiến quân của đoàn Hưng Trí rơi vào cảnh tiến thoái lưỡng nan, thiếu lương thực trầm trọng, tinh thần chiến đấu suy yếu đến cực điểm. Lại nói quân Mông Cổ tuy đã phá vỡ được mặt trận Bình Lệ Nguyên, nhưng không bắt sống được vua Trần, khiến Ngột Lương Hợp Thai vô cùng tức giận về Triệt Đô. Kẻ làm tướng mà không nghiêm lệnh trên để hại cho binh uy ắt không thể tha thứ. Biết Ngột Lương Hợp Thai sẽ không tha cho mình, Triệt Đô bèn uống thuốc độc từ từ. Sáng sớm hôm sau, kỵ binh Mông Cổ thẳng đường tiến về Phù Lỗ. Thấy cầu đã bị phá sập, giặc tìm cách vượt sông và mau chóng đánh tan phòng tuyến của quân ta. Phú Lương Hầu cùng toàn bộ binh sĩ Thánh Dực dưới trướng đã anh dũng tử chiến kìm chân quân Mông ở phía bên kia cầu Phù Lỗ, giúp cho quân ta có đủ thời gian rút theo sông Cà Lộ ra sông Cái, rồi xuôi về bến Đông Bộ Đầu.
Tới lúc này thì không sức gì cản được kỵ binh Mông Cổ tiến về Thăng Long nữa. Khi Ngột Lương Hợp Thai hùng hổ tiến vào Thăng Long, thay vì bắt được vua Trần, hắn chỉ tìm thấy một tòa thành trống rỗng, không một hạt lương thực, không một bóng người. Sự tức giận của hắn bùng lên như ngọn lửa hừng hực. Hắn ra lệnh cho binh lính nhấn chìm Thăng Long trong biển lửa. 61 phố phường bị thiêu rụi. Đó là sự phẫn nộ của kẻ chiến thắng ảo tưởng, đối diện với chiến thuật vườn không nhà trống đầy mưu lược của Đại Việt. Nhưng Thăng Long trống rỗng không có nghĩa là Đại Việt đã thất bại. Trước khi lui về Thiên Mạc, Trần Thủ Độ đã ra lệnh cho các lộ điều quân về hội tại bãi Màn Trù. Lệnh triệu tập vang khắp bốn phương, các cánh quân tinh nhuệ từ khắp nơi, quân Tinh Cương và quân của các hoàng tử đều tề tựu, hội tụ về một mối. Khí thế đánh giặc của quân dân Đại Việt lúc này dâng cao ngút trời, như sóng biển trào dâng, chuẩn bị nhấn chìm bè lũ xâm lược. Trong khi đó, Ngột Lương Hợp Thai lâm vào cảnh tiến thoái lưỡng nan, lương thực cạn kiệt, cỏ cho ngựa không còn. Sự lo lắng gặm nhấm tâm can hắn. Hắn nóng lòng chờ quân đoàn Hưng Chí, nhưng không thấy tăm hơi. Mật thư của đoàn Hưng Chí gửi đến càng làm hắn kinh hoàng. Quân Đại Việt đã chặn đánh quân Tiếp Lương, khiến quân Thoán Bạc hoảng loạn tan tác. Một nỗi sợ hãi lớn bao trùm Ngột Lương Hợp Thai khi con đường rút lui của hắn đang bị cắt đứt. Khi thời cơ đã chín muồi, từ Thiên Mạc, nơi hoàng đế và triều đình đã kiên cường ẩn mình, tập hợp và rèn giũa ý chí, ngọn lửa phục hận bùng cháy dữ dội. Hoàng đế đã triệu tập thái sư, thái úy cùng toàn thể các tướng lĩnh đến để bàn định kế sách phản công, để giáng đòn quyết định vào bè lũ xâm lược. Tại hội nghị lịch sử đó, tinh thần quyết chiến bùng lên mạnh mẽ, biến mọi lo âu thành ý chí sắt đá. Hoàng đế đã ra lời dụ hùng tráng như tiếng chống trận, kêu gọi toàn thể binh sĩ đồng lòng, quyết tâm giữ vững Giang Sơn bờ cõi. Lời dụ ấy như tiếng chuông ngân vang, thức tỉnh hồn sông núi, khơi dậy lòng yêu nước nồng nàn trong mỗi trái tim người lính. Khí thế ấy lay động trời đất, báo hiệu một cuộc phản công long trời lở đất sắp diễn ra. Tham gia trận đánh quyết định này, bên cạnh vua Trần Thái Tông và thái tử Trần Hoàng, là những tướng lĩnh tài ba, kiệt xuất như thái sư Trần Thủ Độ, Trần Quang Khải, Trần Khánh Dư, tướng Lê Tần. Gần 4 vạn quân tinh nhuệ, bao gồm bộ binh, thủy binh và tượng binh, kỵ binh, đã sẵn sàng cho trận chiến sinh tử. Với một kế hoạch tấn công bất ngờ, đúng ngày đã định, hai cánh quân thủy bộ hùng dũng xuất phát, thẳng tiến về kinh đô Thăng Long. Thuyền đổ ra chặt sông, tiếng khua nước rào rạt. Hoàng thái tử Trần Hoàng lĩnh ấn tiên phong đi trên chiếc lâu thuyền Kim Ngư có Khuê Kình làm phó tướng. Vua Thái Tông đi với đạo trung quân trên chiếc lâu thuyền Kim Phượng có tướng Lê Tần dưới trướng. Các vệ quân hùng sói đều chia ra đi hộ vệ trên các thuyền áp sát thuyền Ngự và thuyền của Hoàng thái tử. Đại quân theo vua tiến ra sông Cái, rồi ngược về bến Đông Bộ Đầu. Thuyền quân đi được chừng nửa canh giờ, bỗng có gió đông nam thổi nhẹ. Lát sau, gió thổi mạnh hơn. Các thuyền đều dương cả hai buồm, thuyền lướt nhẹ trên mặt nước mà nhanh như ngựa chạy. Sau khi đến bến Đông Bộ Đầu, các đô tướng nhanh chóng đem quân của mình đến mai phục tại các nơi hiểm yếu đã định, xương răng trắng cả kinh thành. Trong khi đó, tiền quân là đạo quân bộ gồm đủ tượng binh, kỵ binh hội quân ở Sơn Nam Thượng đã tiến về Thăng Long từ lúc sẩm tối và tách làm hai hướng. Khoảng 5.000 kỵ binh và tượng binh tinh nhuệ hợp thành một mũi tiến công mãnh liệt về phía Tây, còn khoảng 3.000 bộ binh tiếp tục tiến sát khu địch đóng quân từ mặt Nam. Đến nửa đêm, khi quân giặc vẫn chìm trong giấc ngủ say, không hề hay biết về sự hiện diện của quân ta, các mũi tiến công đã tiếp cận các tuyến canh gác của địch. Nắm bắt thời cơ vàng ngọc, mặc dù thủy binh và đạo quân chủ lực còn ở xa, tướng tiên phong Trần Khánh Dư đã lập tức hạ lệnh đánh úp thẳng vào trại giặc. Bộ binh, tượng binh và kỵ binh của ta thần tốc lao vào khu lều trại quân Mông Cổ. Kỵ binh của ta được sự hỗ trợ của tượng binh chớp nhoáng tiêu diệt kỵ binh địch, đồng thời từng nhóm bộ binh tổ chức bao vây, tiêu diệt quân giặc ngay trong lều trại của chúng. Quân ta từ bốn phía, theo thế trận đã được tính toán kỹ lưỡng, đồng loạt tràn vào. Mỗi mũi tên bắn ra như vãi đạn, găm vào xác quân thủ. Quân Mông Cổ từng được mệnh danh là đạo quân bách chiến bách thắng, giờ đây rơi vào cảnh hỗn loạn, bị động bất ngờ. Người không kịp mặc giáp, ngựa không kịp đóng yên, chống trả một cách yếu ớt và tan tác trong cơn hoảng loạn. Ngột Lương Hợp Thai dù là một tướng lão luyện cũng phải dùng mình kinh hãi trước khí thế long trời lở đất của quân Đại Việt. Hắn nhận ra thất bại đang cận kề, chỉ còn cách tháo chạy để bảo toàn mạng sống. Trong cơn cuống cuồng, hắn ra lệnh cho quân lính mở đường máu, không được mang theo của cải,
bỏ lại tất cả những người chết và bị thương, tháo chạy khỏi Thăng Long về hướng Bạch Hạc. Khi quân giặc chạy tới Bạch Hạc, Sơn Vi, Phùng Lộc Hổ lại đem quân địa phương ra đánh trận, khiến giặc phải chạy lên Quy Hóa. Tại đây, chủ trại Quy Hóa là Hà Bổng cùng quân và dân trong vùng đã bố trí đánh tập kích, khiến quân Mông Cổ chết như giả, nhưng chúng vẫn dẫm đạp lên nhau để thoát thân như những con thú hoảng loạn tìm đường sống. Quân Mông Cổ tháo chạy còn nhanh hơn rất nhiều khi chúng đến, nhưng quân Đại Việt vẫn truy đuổi ráo riết một đoạn đường dài, mãi đến khi chúng ra khỏi biên giới Đại Việt mới thôi, khiến quân giặc táng đảm kinh hồn. Nỗi khiếp sợ in hẳn mãi trong tâm trí chúng. Khi về đến Đại Lý, đạo quân của Ngột Lương Hợp Thai dừng chân tại thành Áp Xích, Côn Minh, Trung Quốc. Lúc này chỉ còn lại khoảng 5.000 tên. Trận Đông Bộ Đầu mãi mãi là biểu tượng của tinh thần quật cường và trí tuệ quân sự của dân tộc ta. Chiến thắng chống quân Mông Cổ lần thứ nhất không chỉ là một chiến công quân sự, mà còn là minh chứng hùng hồn cho tinh thần độc lập, tự cường của dân tộc Việt Nam. Đó là bài học về sự đoàn kết, về trí tuệ quân sự và về ý chí quyết chiến quyết thắng, mãi mãi là niềm tự hào của muôn đời con cháu Lạc Hồng.